Xin chào các bạn nha. Chúng ta sẽ làm một cái file thứ 8, à, sẽ là một cái bài lab tổng hợp để kết thúc cho cái phần tìm hiểu về AWS cơ bản. Đó. Thì bài lab này sẽ tổng hợp các kiến thức chúng ta đã học ha. Đó. Thì ở đây chúng ta sẽ tổng hợp các cái kiến thức liên quan tới networking ha. AIM, ECS, ECR, Docker, Terraform, CI/CD, CloudWatch, Secret Manager ha, với lại Security Group. Đó là những cái mình đã tìm hiểu ở 7 cái file trước. Đó thì giờ mình sẽ làm một cái bài file thứ 8 này là tổng hợp lại các kiến thức. Rồi, ok, thì mình sẽ bước vô cái bài lab thứ 8 này ha. Thì bài lab này chúng ta sẽ có một cái kiến trúc là sẽ có một cái khi mà mọi người truy cập internet vô trong một cái web server mà mình sử dụng là serverless, là dùng cái Fargate đó. Thì mình sẽ sử dụng cái load balancer application, nó sẽ đẩy vô các container ở trong ECS ha, và ở đây mình sẽ sử dụng thêm một cái database đó, RDS là có quan hệ database, quan hệ có mối quan hệ đó. Rồi mình sẽ sử dụng gateway đó, mình sẽ đặt các container ở trên cái private subnet ha. Đó. Sau đó mình sẽ có triển khai CI/CD những bài lab trước để mình sẽ thay đổi cái file image ha. Đó. Rồi mình sẽ đẩy nó lên cái ECR đó. Rồi mình sẽ deploy thành container ở trên cái ECS ha. Và mình sẽ làm những cái alarm ở trên CloudWatch để theo dõi nếu mà cái CPU hay RAM nó bị tăng cao. Đó. Đây là một bài lab tổng hợp thôi. Đó, mình sẽ ôn lại các kiến thức đó, liên quan tới những cái này ha. Rồi, đây là một cái cây thư mục đó. Mình sẽ tạo ở trên cái máy của DevOps ha. Đó, mình sẽ tạo ra một cái folder là final project ha. Đó, có thư mục app nè. Đó, nó sẽ chứa cái Docker file, chứa cái dự án Node.js của mình, và một cái folder Terraform. Đó, nó sẽ chứa những cái file để triển khai bằng Terraform ha. Và mình sẽ có một cái file deploy YAML để triển khai CI/CD ở trên GitHub thông qua cái workflow. Đó là cái cấu trúc của cái dự án của mình. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành ha, mình sẽ tạo cái folder đó, theo cái cây này đó. Final project nè, app nè, Terraform, GitHub, workflow, đó là những cái folder cha ha. Còn cái này là cái file con. Rồi mình sẽ sử dụng lệnh này để mình tạo ra tất cả ha. Rồi ok, rồi đầu tiên mình đang đứng ở trong root ha, composer. Rồi mình sẽ tạo ở đây thì nó hơi bị dư cái backend, mình có thể bỏ cái backend này đi ha. Rồi mình sẽ bỏ backend này đi, enter. Rồi giờ mình sẽ sử dụng lệnh G, mình xem cái cây folder ha, còn nó có giống không. Đó, final project ha, app, có folder app nè, folder Terraform nè, GitHub workflow. Đó. Đấy, GitHub workflow để cái file deploy này nó nằm trong workflow ha. Đó. Terraform chứa những cái file TF. Đó. Rồi thì một app thì chứa cái Docker file để build cái image cho cái Node.js của mình ha. Rồi mình đã có rồi, bây giờ mình sẽ cd vô trong cái folder final này. Rồi mình sẽ cd vô. Rồi đó, ok. Rồi bây giờ cái bài lab này ha, mình sẽ bỏ qua cái phần mà mình tạo cái S3 và mình migrate cái file state lên ha. Mình sẽ bỏ qua cái bước đó để mình không cần cái backend đó. Đó thì mấy bạn có muốn thì có thể làm thêm cái phần đó, đơn giản thôi, chỉ tạo cái file đó
và tạo sẵn một cái S3 bucket và mình enable cái version ở trên cái S3 thì giờ mình sẽ migrate lên ha sau khi mình apply. Đó. Thì cái này đơn giản thôi. Đó. Thì mình có thể bỏ qua cũng không sao hết. Rồi đầu tiên mình sẽ tạo ra cái dự án Node.js cho mình ha. Đó. Rồi mình sẽ tạo ra file server.js ha. Rồi mình sẽ copy rồi nội dung của cái file server.js nó sẽ cần những cái gói cài thêm như là address MySQL2 ha. Đó. Mình sẽ dùng port 3000. Rồi ở đây mình sử dụng những cái biến môi trường ha, host là user, db name. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái này. Rồi để chắc ăn thì mình sẽ qua ChatGPT để nó phục hết lại cho mình ha. Rồi mình sẽ copy dán vô đây ha. Ok, mình lưu lại. Rồi một file. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo ra file bucket.json ha. Rồi sẽ copy cái hình này. Rồi qua mình ChatGPT ha, dán nó vô. Rồi mình sẽ tạo ra cái file này. Rồi copy vô ha. Rồi tiếp theo rồi mình sẽ tạo ra cái Docker file. Rồi copy cái này. Copy dán vô. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ test ha, mình sẽ chạy Docker build để mình build cái image ECS final latex ha. Rồi bây giờ mình sẽ rồi mình sẽ kiểm tra coi có container và cái image nào ở trên cái máy cũ mình chưa ha. Nếu mà có thì mình xóa hết đi ha. Docker bs-a. Rồi hiện tại là không có container nào cả. Docker image. Rồi hiện tại cũng không có image nào hết ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình build. Rồi Docker build có dấu chấm cuối cùng ha. Dấu chấm cuối cùng là nó sẽ lấy cái Docker file ở cái thư mục hiện tại. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình cd vô trong cái thư mục app ha. Rồi nó có Docker file ở đây ha. Rồi ok, sẽ chạy lên này. Rồi nó tiến hành nó sẽ Docker image nó sẽ build về ha. Đó, nó sẽ build ra cái ECS final latex nè. Đó. Rồi mình sẽ Docker run. Mình sẽ chạy cái container này ở Fortran ha, với port 3000. Rồi nó đang listen port 3000. Bây giờ mình sẽ test ha. Đó là cái máy của mình là 1.11 ha, port 3000. Rồi nó sẽ chạy vào cái JSON. Ok, thì do mình không có database gì cả, ra nó chạy lại cái lỗi ha, báo cái lỗi. Rồi không sao hết, coi như Docker mình đã chạy. Rồi mình phát đi ha. Ok. Rồi tiếp theo rồi mình sẽ nhớ lại cái bài lab trước liên quan tới CI/CD thì mình cần phải tạo cái ECR và mình push cái image lên như một cái image màu trước ha, phải tồn tại trước một image trên đó thì cái CI/CD lần sau nó mới dựa trên đó nó mới hoạt động ha. Đó mình phải nhớ là cái bài lab trước. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra cái ECR. ECR là giống như một cái Docker hub nơi mà nó chứa cái file image của mình ha. Rồi bây giờ mình sẽ
tiến hành mình tạo ra một cái ECR. Rồi bây giờ mình sẽ lên đây mình sẽ thử về ECR. Rồi hiện tại là mình chưa có ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình nhờ ChatGPT nó pass lại cho chắc cú mấy câu lệnh ha. Rồi copy mình dán vô đó. Rồi mình lưu ý cái URI này ha. Đó để mình tạo cái login cho đây cho đúng ha. Đó xài cái account ID đó. Đây login nè đó. Thì bây giờ mình có thể mình dán cái URI này vô đây, URI vô rồi. Đây login vàng nè đó. Mình có thể copy nó ha, copy rồi để mình login. Rồi đã login thành công ha. Ok, tiếp theo mình sẽ tắt cái image đó theo đúng cái URI đó. Rồi sau mình sẽ đẩy cái lên trên ECR ha. Rồi mình sẽ copy luôn. Rồi mình sẽ kiểm tra được cái image lại ha, coi nó có chưa. Rồi nó đã tạo ra rồi ha. Đó. Ok, giờ rồi mình sẽ push nó lên ha, Docker push nè. Đó, mình sẽ đẩy lên. Rồi bây giờ mình sẽ lên đây mình kiểm tra coi có chưa ha. Đó, mình đã có cái final project nè, repo. Trong repo này nó đã có cái file ha, latex này đó, image nãy mình tạo ra ha. Rồi ok, bước này đã thành công rồi. Rồi tiếp theo tới cướp mình tạo ra những cái file Terraform ha. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển vô cái thư mục Terraform. Rồi mình đang ở trong app ha, mình cc ra một nấc nhưng mình sẽ đi vô Terraform. Rồi hiện tại Terraform không có gì hết ha. Tiếp theo bây giờ mình sẽ tạo cái file provider. Rồi giống như những bài tập trước thôi, mình đã học rồi. Rồi mình ghi ha. Rồi mình sẽ copy cái này. Mình nhờ ChatGPT cho chắc cú ha. Rồi copy. Rồi lưu lại. Rồi mình đã có xong cái file provider ha. Rồi tới cái file định nghĩa cái biến đó. Rồi cái kiểu biến ha, đó tên biến và cái kiểu biến, kiểu dữ liệu ha. Rồi mình sẽ tạo ra file variable. Rồi mình sẽ copy cái này. Rồi mình cần cái biến region và db username ha, và mình sẽ copy rồi dán vô đây. Rồi lưu lại. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo ra cái file ppc đó. Thì mỗi file này nó sẽ tương ứng với một cái result ở trên AWS ha. Ví
ví dụ như VPC thì nó sẽ có những cách, nó sẽ tạo ra một cái custom VPC cho mình. Đó. Rồi mình lên đây mình VPC ha, VPC. Rồi VPC. Ok, hiện tại mình đang có hai cái VPC ha. Bây giờ mình sẽ tạo ra cái mới. Đó, thì cái VPC này đó, nó sẽ có cái gì. Đó. Đây là cái block ha, cái subnet của mình. Đó. Lớp thứ 10 sang 16. Đó, mình sẽ tạo ra cái VPC có cái tag name tên là final ha. Một lát nữa mình sẽ thấy một cái final ở đây, cái name là final. Đó, VPC. Đó, giờ mình sẽ tạo một cái internet gateway cho nó. Ở đây mình thấy cái internet gateway. Đó, cái này cái trước đó của mình ha. Đó. Cái trước đó của mình nó gắn vô cái VPC admin chứ không phải final ha. Một lát nữa mình sẽ có một cái internet gateway gắn vô cái final. Đó. Thì đặt tên là final internet gateway nè. Đó, một lát nữa mình sẽ thấy ha. Rồi mình sẽ tiếp theo mình sẽ tạo cái gì? Các subnet ha. Đó, thì đây mình tạo được một subnet nè. Đó, mình đặt tên. Đó. Rồi một lát nữa mình sẽ thấy ha. Đó. Đó, với subnet thứ hai. Đó. Rồi tạo ra private subnet nè. Đó. Đó, hai cái private subnet ra cái thứ hai. Đó. Rồi mình sẽ tạo ra cái Analytics IP ha, nghĩa là một cái fixed IP internet. Đó. Để mình sử dụng cho load balancer đó. Đó. Mình sẽ đặt tên ha là file net NAT. Đó. Rồi mình sẽ tạo một cái NAT gateway. Đó. Tại vì sao? Tại vì những cái máy container nó nằm ở trên private subnet thì nó bắt buộc phải có một cái NAT gateway thì nó mới có thể ra được internet ha. Đó, đây là mình tạo cái NAT gateway nè. Đó. Sau đó mình sẽ tạo root table ha. Đó. Để mình liên kết với lại các subnet, public subnet và private subnet. Đó, mình sẽ tạo ra những cái table. Đó, rồi mình sẽ tạo liên kết. Đó. Ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái đống này. Nó hơi dài ha. Giờ mình chia ra nhiều file để đỡ bị rối ha. Mỗi file nó sẽ kim một cái resource cái tài nguyên AWS để sau này mình dễ quản lý ha. Rồi copy tới đây. Rồi mình sẽ vô cái city để nó hoạt hóa lại ha. Rồi copy đó, chuyển ở đây, rồi mình sẽ lưu lại ha. Tiếp theo, rồi bây giờ mình sẽ tạo tới security group ha. Mình sẽ tạo ra một cái file security.tf. Rồi mình sẽ ghi cái này. Rồi ở đây mình sẽ có những cái security group cho cái load balancer 1 nè. Đó. Sử dụng 180. Đó. Rồi cái security group cho ECS. Đó. Giống như bài lab trước mình học. Giờ một cái security group cho cái database của mình ha. Đó. Mình sẽ cần 3 cái security group. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ copy ha. Copy.
Rồi. Rồi, copy. Rồi, dán vào đây. Enter. Copy. Dán vô, lưu lại ha. Rồi. Tiếp theo. Rồi, bây giờ nó sẽ liên quan tới tạo cái secret là chứa những cái mật khẩu, những cái thông tin nhạy cảm. Mình sẽ sử dụng cái service của AWS, là giống như bài học trước mình đã học cái secret manager đó. Đó, thì mình sẽ tạo ra cái file secret. Rồi, đây là nội dung ha. Nó sẽ tạo được cái password random. Đó, giá trị chiều dài ha. Đó, đặt tên. Đó. Rồi, bây giờ mình cũng kiểm tra thử trước ha. Vô cái secret manager, secret. Rồi, bấm vô. Rồi, hiện tại là mình chưa có ha, chưa có cái gì hết. Rồi, bây giờ mình sẽ tạo ra cái file TF này. Rồi. Copy. Rồi, gắn cho ChatGPT. Rồi, copy. Rồi, lưu lại ha. Ok. Rồi, tiếp theo. Rồi, mình sẽ tạo ra một cái Terraform để nó khởi tạo cái database ha. Đó. Đấy, đây là cái database của mình. Đó, mình sẽ tạo thêm một cái subnet cho database nữa ha. Đó. Đó, MySQL của mình nè. Đó. Mình sẽ sử dụng cái T3 ha. Đó. Cho nó đỡ tốn tiền. Rồi, bây giờ mình sẽ copy cái này ha. RDS. Rồi, movie luôn. Enter. Rồi, mình sẽ copy cái này. Rồi, copy. Enter. Copy. Rồi, dán vô đây ha. Rồi, lưu lại. Rồi, tiếp theo. Rồi, mình sẽ tạo ra cái sử dụng dịch vụ application load balancer ha. Cái file lb.tf này ha. Rồi, mình phi luôn. Ok. Rồi. Thì giống như bài đáp trước, để tạo application load balancer thì mình phải có gì? Phải có target group rồi đó, đầy đủ ha. Đó, giống y chang. Đó. Rồi, listen nhân bọt bao nhiêu. Đó, này nọ ha, đầy đủ ha. Listener rồi đó. Rồi, giống y chang thôi, cái này cũng giống bài đáp trước. Rồi, mình sẽ copy. Application load balancer đó mình sẽ chia ra nhiều file. Mỗi file kim một cái resource ha. Để dễ quản lý sau này. Copy. Enter. Rồi, copy. Biến vô.
lưu lại. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo tới ECS ha. Đó, ECS. Đó. Rồi mình copy. Thì ECS thì mình tạo ra gì? Cái cluster, cái task define, rồi cái service nó y chang ha, giống như các bài trước. Rồi vi tạo ra file này. Và tạo thêm một cái dịch vụ liên quan tới CloudWatch ha, mình sẽ enable cái log lên đó. Và mình sẽ retention là 7 ngày. Rồi mình sẽ copy cái này luôn. ECS này hơi bị dài ha, cái file này dài nhất nè. Rồi copy như đây ha. Rồi mọi người lưu ý là mình cần phải sửa lại cái image của mình cho đúng ha. Ví dụ là lab của mình là cái ID của mình là cái này, số này đó. Còn của bạn là một cái số khác ha, đó, mình phải sửa lại ha. Đó, chứ không mình nó không đúng, mà lưu ý cái chỗ này ha. Đó. Copy. Rồi mình đã có file ECS. Rồi mình tạo ra file output. Đó. Rồi output này để lấy thông tin cái load balancer, cái DNS. Lát nữa mình có thể cơ để mình test ha. Đó. Lấy thông tin về secret nè, lấy thông tin về ECS cluster name. Đó, ví dụ mình cần những thông tin để mình lấy ra. Copy, enter. Rồi copy, rồi lưu lại. Rồi mình đã có đủ file rồi ha. Đó, giờ bắt đầu mình tiến hành mình sẽ init. Đó, giờ mình sẽ share vào map này ha, để nó chỉnh sửa lại những cái file TF của mình nếu mà nó không có đúng cái syntax ha. Ví dụ mình thuộc dòng không đúng thì nó sẽ chỉnh lại cho mình ha. Sau đó mình sẽ validate, nếu ok thì nó sẽ cài plan để nó xuất những cái output ra cái file plan này ha. Sau đó mình sẽ apply cái file plan này để mình deploy. Đó. Ok, thì ở đây các bạn để ý là mình không có cái file main ha. Đó. Ví dụ như giờ mình có thể thay vì mình tạo từng file này ALP, ECS, RDS vân vân thì mình có thể tạo một file main.tf. Mình gom tất cả nội dung của cái file này, mình bỏ vô cái file main đó, đúng không? Thì nó rất là rối nùi ha, rất là khó nhìn. Thay vì mình tạo ra một cái file main thì mình tạo ra nhiều cái file con này, thì lúc đó mình không cần file main nữa ha. Thì khi mà mình deploy thì cái thằng Terraform nó sẽ tự động nó tìm và nó sẽ chạy những cái file này theo đúng thứ tự ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ edit. Rồi mình qua bên đây mình kiểm tra một chút. Rồi mình đã có ECA rồi, ECS chưa có. ECS nè, sẽ kiểm tra ha, share một dòng. Đó, chưa có ha, task cũng không có. Ok, rồi đã thành công mà success nè, fully. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình chạy cái lệnh này cho nó format lại những cái file TF của mình ha.
đó, có cái file này hơi bị ấy nè, nó sẽ chỉnh lại cho mình rồi nè. Rồi mình sẽ quay test coi nó có cái gì không ha. Nếu không có lỗi thì mình sẽ out ra cái file tp, cái file plan này ha. Đó, sẽ set ra nè. Ok, rồi nó sẽ có 35 cái result ha, nó sẽ tạo mới ra nè, 35 cái. Đó, nó đã tạo cho mình cái file tplan nè ha, tplan. Rồi mình sẽ apply cái file này và deploy 35 cái service đó ra ha. Đó, bây giờ sẽ tốn thời gian chút xíu. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tạm dừng chút xíu ha, cho đỡ tốn thời gian. Rồi nó đã apply và chạy xong ha. Đó. Ở đây mình sẽ thấy cái DNS của load balancer đây. Mình sẽ copy cái này ha. Rồi mình sẽ lên bên đây. Đợi xíu anh, nó chưa có tạo xong. Thì đúng rồi, nó phải trả về cái message final project. Ok, HTTP đó, HTTP ha. Rồi ok, rồi thành công rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ lướt sơ qua những cái tài nguyên mình đã tạo bằng Terraform ha. Đầu tiên sẽ VC đi. Đó, mình đầu tiên rồi mình vô VC. Đây mình sẽ thấy là như nãy mình có nói ha, nó sẽ tạo ra một cái file VC, đúng không? Subnet đó, mình đã thấy nó sẽ tạo ra những cái subnet đó, nó sẽ gắn vô cái file VC là 244 nè, hai cái private và hai cái public, đúng không? Đó, ok ha. Rồi group table nè, đó, mình thấy ha. Đó, VC mình có thể sort lại nha, final đó, nó tạo ra ok ha. Rồi Internet Gateway đó, nó tạo ra cái final Internet Gateway ha. Đó, rồi đó, và một cái IP feed public internet ha. Đấy, đó, ok. NAT Gateway có luôn ha, final NAT Gateway đó. Rồi security group đó, mình thấy ha, đó, final luôn, ok ha. Final 3 cái không, nhớ không, để mình tạo 3 cái security group trong cái file tf đó. Rồi đủ ha. Rồi tiếp theo mình vào EC2 ha, mình sẽ kiểm tra cái load balancer. Đây, target group đó, mình đã có dịch vụ ha, final luôn nè. Rồi load balancer đó, ok ha. Giờ mình sẽ qua cái gì ECS ha, ECS. Rồi cluster, có cluster ha, task define nè, có cái task define ha. Rồi trong cluster này mình sẽ có cái service đó, service nè ha. Đó, service đó, service thì dựa trên cái task define là final app nè, đúng không? Đó, ok, task nè, đó, container chạy nè ha. Đó, rồi và tiếp theo là cái secret manager ha, secret manager. Rồi mình thấy nó tạo ra một cái secret ở đây ha, cũng final nè ha. Rồi thấy không? Đó, ở đây rồi có thể xem ha, những cái biến môi trường ha, mình tạo ra nè, key nè, value nè, đó, password và username nè, admin đó, password nè, random nè ha. Ok, rồi mình sẽ có gì database RDS ha. Đó, mình bấm vô đây database
đó, tạo một cái final ha, cái file rds.tf á. Đó. Đó. Rồi, như vậy là những cái dịch vụ mình đã tạo ra ha, thành công. Giờ mình đã có thể gọi tới cái web server nhà Node.js ha, mình đã tạo thông qua cái container, đúng không? Rồi, tiếp theo, và bây giờ mình sẽ tới cái phần CI/CD ha, liên quan tới GitHub. Rồi, đầu tiên là mình cần gì? Tạo một cái user. Giờ mình sẽ tag một cái hai cái policy vô cho cái user đó. Rồi bây giờ mình sẽ vô user ha, IAM. User. Rồi hiện tại là mình chỉ có của mình ha, cái admin của mình thôi. Bây giờ mình sẽ tạo ra một cái user tên là GitHub Action. Đó. Rồi sau đó mình sẽ attack cái policy ECS và ECR cho cái user đó ha. Đó, attack hai policy này. Rồi và sau đó mình sẽ tạo một cái ASCII key đó, để mình có thể user đó nó có cái quyền ha. Đó. Rồi ok, bây giờ mình sẽ dùng câu lệnh này để mình tạo user. Rồi mình đã xong, bây giờ mình sẽ lên lại mình refresh lại ha. Đó, rồi có ok chưa? Rồi ở đây mình chưa thấy policy vậy ha. Bây giờ mình sẽ attack policy đó bằng câu lệnh luôn. Rồi mình sẽ attack hai cái policy này. Rồi bây giờ chắc là nhất thì mình dùng ChatGPT ha. Còn mình cứ báo đi, báo lỗi tỉnh ha. Vô. Rồi không phải lỗi gì hết trơn. Tiếp CS. Rồi mình sẽ kiểm tra trên đây, refresh lại ha. Rồi đã có hai cái policy attack vô là thành công rồi ha. Đó. Rồi bây giờ cái bên đây nó bị treo rồi, refresh lại nó đi. Rồi bước tiếp theo là mình tạo cái ASCII key ha. Rồi mình sử dụng cái này B. Rồi nhấn vô đây. Rồi mình sẽ copy cái này ha. Cái này đây mình làm xong mình sẽ xóa đi, ra mình cũng không có sợ bị lộ. Đó. Rồi mình sẽ tạo đây, mình gắn đây ha, để lát nữa trong bên GitHub mình có cái tạo những cái secret ha. Rồi tiếp theo ở bên phần GitHub đó. Rồi các bạn login vô cái tài khoản GitHub ha của các bạn ha. Ở đây của mình là tài khoản GitHub của mình. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo một cái repo cho cái dự án này của mình ha. New repo. Rồi tiếp theo rồi giờ đặt tên ha, các bạn đặt tên gì cũng được theo ý của mình. Rồi repo. Rồi mình để sang private ha, private. Rồi mình chuyển cái này no ha, no license luôn. Rồi ok, create. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái secret. Đó. Rồi mình vô cái repo của mình sẽ tạo ra ha. Đó. Rồi các bạn lưu là cái HTTPS này ha, để một lát nữa mình sẽ report nó. Giờ mình sẽ clone nó ha. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ vô setting. Rồi mình sẽ vô cái secret and variable action. Rồi giống như bài lab trước, mình sẽ nêu những cái biến môi trường ở đây ha. Rồi nêu đây. Rồi bây giờ mình sẽ
tạo ra key value, rồi sẽ tạo cái key asset key ID đấy, rồi secret là cái value là cái gì ID đúng không, ID đây, rồi mình sẽ copy cái này, rồi mình dán vô đây ha, rồi mình tạo, rồi mình đã có một cái, bây giờ tạo mới thêm cái nữa. Rồi tiếp theo là asset key, rồi value asset key value đây, copy, rồi tiếp theo tới cái season, rồi em có hai cái rồi ha. Tiếp theo cái thứ ba, rồi region mình đã ở Singapore ha, rồi ba cái, rồi tiếp theo tới ECR repo, rồi rồi đó, ECR đó, final project cái tên này, final project ha, rồi tới ECS cluster, rồi ECS cluster nãy mình đặt tên là final cluster ha, rồi nó có ECS cluster. Tiếp theo tới service trong cluster, rồi đặt tên là final app service, final app service, rồi kiểm tra là có phải không ha, ECS cluster final cluster, trong đây service là final app service ha, gạch giữa, đúng rồi ha, ok, rồi mình đã chưa luôn, rồi mình đã có đủ cái secret ha. Rồi tiếp theo mình sẽ cần tạo cái token để khi một lát nữa mình login vô GitHub bằng comment line ha. Rồi mình sẽ vô cái profile của mình, profile mình vô setting, rồi mình kéo xuống dưới cùng ha, cái phần dev, rồi mình chọn vô đây, mình chọn last sheet, rồi mình relay last sheet luôn ha, rồi nó bắt buộc phải verify, rồi mình sẽ bấm verify ha. Rồi bây giờ mình đặt tên final, rồi mình sẽ scope mình sẽ chọn repo và workflow ha, để lát nữa mình sẽ CI/CD, rồi tạo token, rồi bây giờ mình sẽ copy token lại ha, mình gắn đỡ ở đây token, rồi giờ đây là cái username của mình ha, đó, cái username của mình, rồi ok mình đã có token, rồi mình sẽ quay lại cái repo của mình ha, repo đây, rồi đứng đây đợi sẵn đi ha, đứng đợi đây sẵn. Rồi tiếp theo rồi bây giờ mình sẽ cd chấm chấm ha, mình lùi ra một nấc, mình đứng ở đây, rồi mình đứng ở đây để mình tạo ra những cái file của Git ha. Đầu tiên là mình sẽ tạo ra một cái file Git ignore, là mình sẽ ignore những cái file này, không cho nó push lên trên GitHub ha, là những cái file này nó chứa những cái thông tin nhạy cảm đó, ví dụ cái file state, cái file plan ha, mình không cần push cái này lên đó. Bây giờ mình sẽ tạo ra đây, rồi mình sẽ vô ChatGPT ha, rồi
như đây. Rồi, đã có file git ignore ha, có file rồi. Tiếp theo mình sẽ tạo một file readme, dùng readme để chúng ta đọc ta hiểu thôi, file readme thôi. Rồi mình sẽ dán vô đây luôn. Readme copy. Rồi mình có file readme ha. Rồi tiếp theo bây giờ mình sẽ tiến hành mình config, đặt tên ha, tên để mình biết khi mà mình commit mình biết là ai là tác giả của cái commit đó ha. Mình sẽ chạy cái này. Rồi git init ha. Ok, tiếp theo mình sẽ chuyển qua cái range là main ha. Rồi mình sẽ giải restarted. Rồi mình đang đứng ở nhánh main ha. Đó, hiện tại mình chưa có commit gì hết, mình chưa có git add gì luôn. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành git add chấm là nghĩa là toàn bộ ha. Đó, sau đó mình sẽ chạy git started. Rồi mình đã thấy là nó add những cái file này nè. Đó, nó đưa vô cái danh sách này ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình commit. Rồi mình sẽ remote ở đây. Rồi tiếp theo cái remote là ở đâu? Lên cái này, đây câu lệnh này ha. Đó, nó giống như cái này nè. Đó, nó đang hướng dẫn mình nè. Đó. Rồi trước khi mình chạy lệnh này thì mình sẽ chạy thêm một lệnh nữa để mình lưu cái credential của mình, để lần sau mình push nó không hỏi nữa ha. Nếu mình không có lưu cái này thì mỗi lần mình git push thì nó sẽ bắt mình nhập username và password của GitHub. Thì giờ mình sẽ chạy lệnh này để nó lưu luôn. Rồi bây giờ mình sẽ reboot lần đầu tiên thì nó sẽ yêu cầu mình gõ username và password ha. Rồi như vậy là nó đã chứa cái file này rồi, nên nó báo lỗi là sai ha, nghĩa là trước đó mình đã có login rồi, nó đã lưu rồi. Rồi bây giờ mình sẽ cần phải xóa cái cũ đi. Rồi bây giờ mình sẽ hỏi ChatGPT luôn. Đó, mình copy cái này. Đó. Rồi xóa credential cũ thế nào đó, ví dụ vậy ha, mình hỏi nó. Rồi bấm vô đây, xóa toàn bộ. Ok. Rồi xóa luôn cái này. Rồi cẩn thận dứt luôn cái này. Rồi kiểm tra cái remote hiện tại coi đúng không ha. Ok, đúng. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành làm lại ha. Rồi mình sẽ push lại. Rồi ok. Rồi mình sẽ lấy cái token, copy. Rồi nó đã push lên thành công rồi ha. Bây giờ mình sẽ lên GitHub kiểm tra. Rồi mình vô code. Đó mình thấy đẩy lên rồi ha. Đó nó đẩy lên. Đó cái file gitme nè, gitme nó show cho mình nè. Đó nội dung file gitme ha. Đó. Rồi ok. Bây giờ mình sẽ tiến hành
tạo cái file CI/CD để nó chạy tự động ha, mỗi khi có bất cứ thay đổi nào ở trên cái repo của mình. Đó, bây giờ mình sẽ tạo file deploy.yaml ha, mình sẽ ghi rồi đây, ok, rồi mình sẽ copy cái này. Rồi cái này nó cũng giống như cái bài lab trước đó thôi, đó cũng có file deploy thôi ha. Rồi, ok, rồi sử dụng ChatGPT mát lại ha, mát lại cho nó chuẩn cái syntax của Yaml. Đó. Rồi copy, dán vô đây ha, ok, mình lưu lại. Rồi tiếp theo mình sẽ sửa nội dung của cái file server .js này để một lát nữa khi mà nó trình duyệt nó show ra thì nó sẽ không show ra cái dòng chữ reset final nữa ha, nó sẽ show ra một dòng chữ khác để mình nhìn là biết là cái CI/CD của mình nó đã có được deploy, đã được chạy ha, nó sẽ được ghi đè vô đó kiểu vậy. Rồi bây giờ mình sẽ cần sửa cái file app server. Đó. Rồi mình ghi cái file này ha, ghi đây cái dòng chữ là reset final rồi set ok. Rồi bây giờ mình sẽ sửa lại thành cái gì đó theo ý mình ha, ví dụ dòng này deploy set ha, rồi mình copy, rồi mình sửa lại ha. Đó, mình sửa message lại rồi một lát nữa mà nó chuyển ra message mới này nghĩa là cái CI/CD mình đã chạy thành công, rồi mình lưu lại ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình add lại, mình commit và mình push lên lại ha. Rồi mình sẽ chạy ba câu lệnh này. Ok rồi đó, nó đẩy lên. Rồi mình sẽ lên đây mình kiểm tra lại ha. Workflow có nè ha. Đó. Mình thấy file deploy nó đẩy lên rồi ha, now nè, ở đây nè. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành, mình phải đợi ha, đợi một chút. Rồi bây giờ đợi thôi, đợi tí xíu để nó build lại image ha, nó đẩy lên lại cái ECR. Đó thì lúc đó cái ECS nó mới lấy về ha. Đó thì là lúc đó mình mới xem được ha. Đợi tí ha. Rồi ok, mình đợi một chút. Rồi nó đã chuyển rồi ha, nó đẩy sang GitHub Action Deployment Success rồi nè. Đó theo cái message mình đã đổi trong cái file JS ha. Đó ok, như là cái CI/CD mình đã thành công. Đó. Rồi tiếp theo mình sẽ qua cái phần monitoring liên quan tới cái alarm ha. Đó, CloudWatch. Thì giờ mình sẽ qua thử CloudWatch trước ha, CloudWatch. Rồi rồi lúc nãy là trong cái file result ECS mình có tạo một cái CloudWatch log đúng không? Đó thì đây nó lại có sẵn một cái log group cho mình đây rồi. Đó, nhưng mà alarm thì chưa có. Alarm lại chưa có ha. Đó. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo ra cái alarm bằng cái công cụ Terraform luôn ha, bằng cách là mình sẽ tạo ra một cái file monitoring.tf. Rồi trước tiên là mình phải cd vô là cái Terraform ha, mình đúng cái thư mục này. Rồi mình sẽ tiến hành tạo ra cái file monitoring.tf v. Rồi mình sẽ tạo ra cái SNS trước ha. Đó
Rồi ở đây mình nhớ mình thay cái địa chỉ email cho đúng ha. Đó, cho đúng với email của mình để một lát nữa mình verify cái email đó ha. Đó. Tạo email nhớ nha, email cho đúng của mình. Đó. Rồi đó mình sẽ tạo ra những cái alarm như ECS Cebu nè, alarm này đó. Nó giống như mấy bài trước thôi, mấy bài trước thì mình sử dụng command line để mình mình sử dụng console giao diện đồ họa để mình tạo ra alarm. Thì bài lab này mình sử dụng cái Terraform luôn ha. Đó, mình sẽ dùng cái command line ở đây mình tạo ra đó, cũng y chang vậy thôi, cũng không khác gì. Đó, ECS memory alarm đó, mình sẽ tạo ra ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái này. Rồi, copy mình cũng dán vô trong cho ChatGPT ha. Rồi mình sẽ qua cái SNS nha, SNS mình coi thử cái topic. Rồi topic. Rồi ở đây mình chỉ có cái building alert, những bài đầu mình tạo ra ha. Ví dụ trên một đô thì nó sẽ gửi mail cho mình đó. Hiện tại là ngoài ra nó chưa có một cái topic nào khác ha. Thì giờ sau khi mình chạy cái Terraform này thì nó sẽ tạo ra một cái topic ha. Rồi ok, bây giờ mình quay lại đây. Rồi copy cái này ha, copy dán vô đây. Rồi tiếp theo mình sẽ tiến hành mình apply ha. Mình sẽ chạy cái Terraform. Đầu tiên mình sẽ chạy lệnh này cho nó format lại cho đúng chuẩn với cái file mình bị sai ha. Rồi không có file nào sai hết, mình sẽ validate lại coi có lỗi syntax gì không ha. Rồi không có lỗi gì hết ha, sẽ set luôn. Rồi mình sẽ xuất ra lại cái file plan này, nó ghi đề là rồi, do đó mình sẽ apply. Đó, mình sẽ có 4 dịch vụ mới được tạo ra ha. Rồi mình apply. Rồi bây giờ mình sẽ lên đây mình kiểm tra. Mình sẽ thấy một cái topic mới ở đây ha. Refresh đâu rồi. Đó, nó đã tạo cái final alert. Rồi mình quay lại cái CloudWatch ha, CloudWatch. Rồi alarm. Đó, mình đã thấy ha, hai cái alarm được tạo ra ha, hồi nãy không có. Đó, cái memory, cái CPU ha. Đó. Ok, rồi bây giờ mình muốn test cái alarm này thì bắt buộc là mình phải giống như bài đáp trước ha. Mình sẽ chạy những câu lệnh để nó stretch cái CPU lên. Đó, thì giờ mình còn một cái bước nữa là mình verify cái topic của mình ha. Mình sẽ gửi email. Đó. Đó, đây. Đó, mình phải bấm vô đây ha. Đó. Rồi ok, ví dụ vậy ha. Rồi mình bấm vô luôn. Rồi nó verify. Rồi ok. Rồi ở đây mình thấy mình có nói payment rồi, mình mở qua. Rồi như là xem như là cái bài lab tổng hợp mình tới đây là kết thúc ha. Rồi chúc các bạn thành công ha. Còn cái phần mà clean up, mình xóa những những cái tài nguyên ở trên AWS thì nó cũng giống như bài lab trước thôi. Đó, mấy bạn có thể dựa vô cái checklist của mình đây để mấy bạn kiểm tra ha, để tránh bị phát sinh cái phí. Đó. Rồi coi như là cái bài lab tổng hợp để tìm hiểu về Amazon, các dịch vụ basic, những cái kiến thức cơ bản đã hoàn tất. Thì mình sẽ làm tiếp cái level kế tiếp, nó sẽ nâng cao hơn trong phần basic này ha. Đó. Ví dụ như mình sẽ sử dụng K8S ở trên Amazon chẳng hạn, ví dụ vậy ha. Rồi hẹn các bạn ở cái dự án sau của Amazon, mình sẽ sử dụng level cao hơn, mình cùng tìm hiểu để nâng cấp cái knowledge của mình ha. Ok.
Hẹn các bạn ở những bài kế tiếp. Bye bye.